mốt là làm cái này là đi mua thuốc về tưới. Mà mai mốt là làm mấy cái cây. Trong cái hàng này này. Hả? Phải thẳng cái hàng hai hàng nó từ dưới đây.
Rồi xong. Đưa ra. Ngồi trên cái thang, trong lòng cái chân cái thang được. Chỗ đấy là chế độ ngô hột. Ngồi này. Hả? Nắng rồi à? Nắng rồi. Ôi, cố mấy cái khỏi mất công. Nam mà mãi chưa thấy tôi bỏ.
ยาเถอะ